Mỗi lần mở ứng dụng theo dõi chuyến bay hay nhìn vào màn hình hiển thị trước ghế ngồi trên các chuyến bay quốc tế, chúng ta rất dễ nảy sinh một thắc mắc chung. Đó là tại sao những chiếc máy bay khổng lồ từ châu Á sang Mỹ lại không bay một đường thẳng thông qua Thái Bình Dương mà cứ phải lượn một đường cong tít lên tận vùng Alaska lạnh giá? Hay nhìn sang hướng ngược lại, tại sao những đường bay từ Đông Nam Á sang châu Âu lại chấp nhận bay vòng qua Ấn Độ, Trung Đông thay vì cắt đôi tấm bản đồ đi thẳng qua dãy núi Himalaya cho ngắn? Nhiều người lập tức nghĩ đến những kịch bản ly kỳ như những vùng đất bí ẩn đầy quái vật, những lời nguyền tâm linh trên đỉnh núi thiêng, hay đơn giản là nỗi sợ hãi của phi công trước thiên nhiên hoang dã. Thế nhưng thế giới hàng không dân dụng là thế giới của những bộ óc thực tế nhất, nơi mọi quyết định đều được cân đo đong đếm bằng những phép tính, những phép toán, quy trình an toàn nghiêm ngặt và những bài toán kinh tế cần não. Đầu tiên hãy nói đến Thái Bình Dương. Tại sao máy bay lại không bay qua Thái Bình Dương? Để hiểu được tại sao các hãng hàng không lại ngó lơ khoảng trống mênh mông của Thái Bình Dương, chúng ta phải bắt đầu bằng việc lật tẩy một trong những lời nói dối vĩ đại nhất mà tất cả chúng ta đều chấp nhận từ thuở học sinh. Đó chính là tấm đồ phẳng treo trên tường của lớp học. Tấm bản đồ mà bạn vẫn hay nhìn thấy thường ngày sử dụng phép chiếu gọi là phép chiếu Mercator, một phương pháp vẽ bản đồ được phát minh từ thế kỷ 16 nhằm biến bề mặt cong của trái đất thành một mặt phẳng hai chiều tiện lợi cho các thủy thủ định hướng. Cái giá phải trả cho sự tiện lợi này là sự bóp méo khủng khiếp về mặt kích thước và khoảng cách. Càng về gần hai cực, mọi thứ càng bị phóng đại lên. Và chính cái bẫy thị giác này đã gieo vào chúng ta một ảo tưởng rằng con đường ngắn nhất giữa hai điểm trên bản đồ luôn là một đường thẳng tắp. Thế nhưng, thực tế phũ phàng là chúng ta đang sống trên một khối cầu, và trên một mặt cầu như vậy, quy luật hình học hoàn toàn bị đảo lộn. Khoảng cách ngắn nhất giữa hai điểm trên một quả địa cầu không phải là một đường thẳng vẽ bằng thước kẻ, mà là một cung tròn, trong ngành hàng không được gọi là đường tròn lớn. Hãy tưởng tượng nếu lấy một sợi chỉ và căng thật chặt giữa hai thành phố Tokyo của Nhật Bản và Los Angeles của Mỹ trên một quả địa cầu 3 chiều, bạn sẽ thấy kinh ngạc khi sợi chỉ không hề chạy qua giữa Thái Bình Dương. Thay vào đó, nó tự động uốn cong ngược lên phía Bắc, chạy men theo đường bờ biển của Nga, áp sát vùng Alaska lạnh giá, rồi mới lượn xuống bờ Tây của nước Mỹ. Bản chất của những đường bay vòng vèo mà bạn nhìn thấy trên màn hình phẳng thực ra lại chính là đường thẳng tuyệt đối trong không gian 3 chiều, giúp các hãng hàng không tiết kiệm được hàng ngàn cây số và hàng giờ bay quý giá. Bên cạnh yếu tố hình học không gian thuần túy, bầu khí quyển của trái đất còn ẩn chứa một món quà vô hình nhưng vô cùng quyền năng mà không một phi công nào muốn bỏ lỡ. Đó chính là những dòng gió Tây. Được phát hiện một cách tình cờ trong Thế chiến thứ hai, đây là những dòng gió khổng lồ thổi với tốc độ kinh hoàng từ Tây sang Đông ở độ cao sát với trần bay của các máy bay thương mại, có những lúc đạt đến vận tốc hơn 300 cây số một giờ. Hãy tưởng tượng một chiếc máy bay phản lực khổng lồ đang bay với tốc độ 900 cây số một giờ. Chỉ cần lao đúng vào cái luồng gió này, nó sẽ nhận được một cú đẩy miễn phí từ tự nhiên, giúp tốc độ mặt đất tăng vọt lên đáng kể. Ở chiều ngược lại, khi bay từ Mỹ về châu Á, vì phải đối mặt với sức cản của chính dòng gió này, các phi công mới chủ động chọn một lộ trình khác, nép sâu hơn về phía nam hoặc điều chỉnh độ cao để giảm thiểu thiệt hại, tạo ra những đường bay không đối xứng cực kỳ thú vị. Tuy nhiên, câu chuyện hàng không không bao giờ chỉ dừng lại ở việc tối ưu hóa chi phí, bởi vì trên một đại dương bao la chiếm tới 1/3 diện tích bề mặt hành tinh như Thái Bình Dương, sự an toàn của hàng trăm con người trên khoang tàu luôn là ưu tiên tối thượng, và không bay qua Thái Bình Dương cũng vì an toàn. Dù có công nghệ siêu việt đến đâu, các nhà hoạch định đường bay vẫn luôn là những người vô cùng tôn trọng sự cẩn thận. Nếu một chiếc máy bay chọn con đường đâm qua vùng tâm của Thái Bình Dương, một không gian hoàn toàn trống rỗng, không có một đảo lớn hay một đường băng đủ tiêu chuẩn, họ sẽ tự đặt mình vào một canh bạc quá nguy hiểm khi có sự cố kép xảy ra. Bằng việc chọn lộ trình men theo rìa phía Bắc, áp sát vùng đất liền của Nga, Nhật, Alaska và Canada, chiếc máy bay luôn nằm trong một vùng an toàn. Chỉ cần một hệ thống cảnh báo cháy trong khoang vang lên hay một hành khách lên cơn đau tim đột ngột, phi công luôn có sẵn những sân bay quốc tế lớn hoặc các căn cứ quân sự được mở rộng dọc đường bay để hạ cánh khẩn cấp trong vòng một vài chục phút, thay vì bất lực nhìn xuống làn nước biển đen ngòm của đại dương sâu thẳm. Giờ hãy nói về dãy núi Himalaya. Nếu như việc máy bay tránh lòng chảo Thái Bình Dương phần lớn là do những phép tính thông minh về mặt hình học và khí tượng, thì câu chuyện tại dãy núi Himalaya lại mang một màu sắc hoàn toàn khác biệt. Đây là một bức tường thành bằng đá và băng tuyết khổng lồ, sừng sững, thách thức mọi giới hạn kỹ thuật của ngành hàng không hiện đại. Được mệnh danh là mái nhà của thế giới, vùng cao nguyên Tây Tạng và dãy Himalaya sở hữu độ cao trung bình vượt quá 5.000 m, với hàng chục đỉnh núi cao trên 7.000 m và đặc biệt là đỉnh Everest vươn đến gần 9.000 m so với mực nước biển.
Đối với một người bình thường đứng nhìn từ mặt đất, những chiếc máy bay thương mại đang vi vu ở độ cao hành trình 10.000 mét trông đã hoàn toàn vượt qua những đỉnh núi này một cách dễ dàng. Nhưng đối với các phi công, khoảng cách vài cây số mong manh đó lại vẫn là một ranh giới sinh tử, nơi mà khi một sự cố xảy ra, chiếc máy bay sẽ lập tức rơi vào một chiếc bẫy không lối thoát. Vùng không gian phía trên mái nhà thế giới còn giấu một thứ vũ khí vô hình nhưng có khả năng phá hủy động cơ máy bay từ bên trong. Đó là hiện tượng đóng băng nhiên liệu. Loại nhiên liệu mà các máy bay phản lực thương mại sử dụng là dầu ZA1, một loại chất lỏng được tinh lọc cực kỳ khắt khe để có thể chịu được cái lạnh thấu xương của bầu khí quyển tầng cao. Thông thường nó sẽ bắt đầu chuyển sang trạng thái đóng băng hoặc hóa gel đặc quánh khi nhiệt độ chạm ngưỡng âm 47 độ C. Ở các vùng bay thông thường trên đại dương hay đồng bằng, dù nhiệt độ môi trường có thể xuống rất thấp, cũng là âm độ C, nhưng nhờ ma sát mạnh mẽ giữa không khí và vỏ cánh máy bay khi di chuyển với tốc độ cao, nhiệt độ thực tế bên trong thùng chứa nhiên liệu thường giữ ở mức ấm hơn mức nguy hiểm vài độ. Thế nhưng ở vùng cao nguyên Tây Tạng, đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Nó giống như một chiếc máy cấp đông khổng lồ của trái đất đang vươn thẳng lên tầng bình lưu. Do diện tích bề mặt đất đá khổng lồ ở độ cao lớn không thể giữ được nhiệt mặt trời, khối không khí bao phủ vùng Himalaya luôn duy trì một mức nhiệt độ cực đoan, thường xuyên tụt sâu xuống mức âm 50 hoặc âm 60 độ C trong một thời gian dài. Nếu một chiếc máy bay thực hiện một hành trình kéo dài nhiều tiếng đồng hồ băng qua cái vùng này, cái lạnh thấu xương dần dần sẽ đánh bại hệ thống sưởi và lực ma sát, khiến dầu trong cánh máy bay sẽ bắt đầu kết tinh, làm tắc nghẽn các đường ống và bộ lọc, dẫn đến hậu quả kinh hoàng là động cơ phản lực đột ngột lịm đi giữa không trung. Cuối cùng thì nếu vượt qua được những điều này, các hãng máy bay lại phải đối mặt với thêm một sự khó khăn nữa, đó là sự thiếu thốn hoàn toàn của cơ sở hạ tầng cứu hộ khẩn cấp. Trong ngành hàng không, mỗi phút bay trên trời đều được bảo hiểm bằng mạng lưới các trạm radar mặt đất liên tục giám sát, các hệ thống định vị dẫn đường vô tuyến tinh vi và quan trọng nhất là các sân bay lớn luôn có đầy đủ xe cứu hỏa và đội ngũ y tế sẵn sàng ứng cứu. Nhưng nhìn vào bản đồ vùng Tây Tạng và Himalaya, bạn sẽ chẳng thấy bóng dáng con người ở đâu. Số lượng sân bay ở khu vực này đếm trên đầu ngón tay và tất cả chúng đều là những thử thách cực hạn trong điều kiện thời tiết đòi hỏi phi công phải có những chứng chỉ đặc biệt và phải tự điều khiển bằng mắt qua các khe núi hẹp để tiếp cận đường băng. Nếu một chiếc máy bay chẳng may gặp sự cố kỹ thuật nghiêm trọng thì quá khó khăn ở đây rồi. Và ngay cả trong kịch bản tồi tệ nhất là một vụ rơi máy bay xảy ra, việc triển khai các đội cứu hộ, trực thăng y tế và các thiết bị chuyên dụng tiếp cận hiện trường giữa vùng thung lũng sâu hoắm và vách đá dựng đứng của Himalaya sẽ là một nhiệm vụ bất khả thi, có thể mất nhiều ngày hoặc nhiều tuần, biến cơ hội sống sót của những người gặp nạn trở thành con số không trỏ trĩnh. Sâu chuỗi tất cả những yếu tố này lại, từ khí tượng học, quy trình an toàn kỹ thuật, chúng ta mới thấy được lý do tại sao máy bay không dám bay qua Thái Bình Dương và Himalaya. Có thể nói rằng, mọi đường bay thương mại được phê duyệt ngày nay đều là kết quả của sự giao thoa giữa những đỉnh cao khoa học và những bài toán xương máu đã được tích lũy qua hơn một thế kỷ chinh phục bầu trời của nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.